Ok, hello anh em. Chào anh em nhá. Mic này ổn rồi nhỉ anh em nhỉ? Hello. Hello ông. Thèm súp quá. Súp để hai hôm nữa, một vài hôm nữa thì anh em ạ. Đang cuốn con này. Bắt đầu chuyên mục lâm tặc. Thôi, vô thôi. Hòn đảo tôi đang đứng đây. Hello ông. Chào anh em. Dạo này like 2k nhiều, đâm ra tôi mệt đấy. Cứ đến tầm giờ này bắt đầu nó cứ uể oải kiểu gì á. Cứ mỏi mỏi. Rồi, vô rồi. Rồi. Đây là cái nhà của tôi. Hôm nay là có thể là tôi sẽ sang một cái đảo khác và lấy gỗ về. Hôm nay 22 giờ 50 phút ngày 30 tháng 5 phát hiện một lâm tặc tên chuột làm gì hôm nay mới 30 tháng 4 mà. Anh em nhầm rồi. Nay mới 30 tháng 4 thôi. Sai rồi nhé. Gì đâu, tôi chặt mấy cây dừa mà mấy anh em cũng khổ. Thuê anh Khiên hòm hôm trước đi. Không có slot đâu. Trên ấy có sẵn rồi. Trên thuyền có sẵn rồi. Trên thuyền này có sẵn hòm rồi. Ok. Tôi chặt anh em có thấy nó kiểu nó có xu hướng rời ra. Chúng tôi đang điều tra và chuẩn bị đưa đồng chí chuột vô hòm. Còn đâu nhá, hôm nay là xác định là sẽ không có hòm đâu. Anh em quên mẹ đi. Hôm nay không có chuyện nào. Đấy, bán sẵn đấy. Có thể là tôi sẽ để lại cây ở đây. Tôi sẽ sang chỗ khác. Tôi phải sang đảo khác để tôi lấy thêm ván về chứ không chặt được cái đảo này. Đảo này tôi còn lấy dừa. Khá là ngon. Tường. Blank window này. Blank wall. Window.
Sao không làm được nhà trên thuyền nhỉ? Tạo 2 cái hứng nước và một cái bếp xịn tí, chuẩn bị lên tầng 2. Ok ok. Nhà này lên tầng 2 được không anh em? Cầu thang. Cua này, map này tôi dọn hết rồi, anh em không phải lo. Đấy. Ngon chưa? Tôi thấy chỗ này nó hơi ngu người đấy. Nhà trên thuyền này không làm được. Nước thì chắc là tôi chỉ cần một cái thôi, không cần nhiều đâu. Cối cây nào không? Tôi ngủ phát ra 2 giờ sáng mẹ ơi. Ngủ phát. Hai giờ sáng ngủ đến 5:30. Vẫn trà lại gỗ này. Ngon dream. Lanh gua này nó cũng chắc ghê nhỉ. Mà xây dễ mà phá đi thì khó. Hết rồi. Hết gỗ rồi. Ai dồi. Cất bớt mấy cái đồ này ra ngoài. Cái đồ này để hết ra ngoài này. Ngon ngon.
Bừa bộn quá nhỉ. Đấy. Tôi sắp được cái máy rồi. Mấy anh cua đẹp trai đâu rồi? Tôi bê hòm hết rồi. Rất là tiếc khi mà tôi phải nói cái điều đấy. Tôi bê... Ok. PP plan. Đấy. À không rồi, cái này phải cầm đi. Cái này thì phải cầm đi, chẳng may bị độc. Ok. Chả biết giờ đi đảo nào trước. Vòng ra, check. Các bên kia trước đi. Cái cọc. Chán vãi đái mẹ, cậu cọc vào cái thuyền đắm. Thuyền củ chối thế mà đi được. Thuyền bố đời thế này. Thuyền rất bô đôi thế này mà anh em này bảo là củ chuối. Bắn phít thôi. Làm chỗ trồng cây đi. Trồng cây thì cần những cái gì đâu. Farming. Đây nhé. Wood farming plot.
plank farming plot. Rồi giờ về lấy farming, lấy ấy xong rồi làm farming. Lấy plank đây. Bên kia nhiều, có vẻ nhiều này. Nhét vào luôn. Thôi, sang bên phải thì bên này không thấy cái đảo nào thế. Bên này không thấy cái đảo nào. Hello. Bên này không thấy có cái đảo nào nhỉ. Đang đi vòng tròn này. Cái này là cái đảo cuối rồi. Sao mình không nhìn thấy cái ấy nhỉ? Không nhìn thấy cái đảo nào ngoài xa nhỉ? Anh khiêng hòm, tôi đang xem anh đấy. Hôm nay thì anh đừng hòng bê được tôi đi. Đừng có hòng. Ở trên thuyền cho đỡ khỏi chuyển đồ mệt. Sao lại đỡ phải chuyển đồ mệt nữa nhá. Đây là ranh giới map à? Chuẩn mẹ ơi. Thật ra ranh giới map mẹ rồi. Đúng không? Ra ranh giới map rồi. Đây này, nó chặn mẹ lại rồi. Thôi, end game mẹ rồi. Ra đây là về được nhà rồi. Thôi, K2 chúng ta kết thúc tại đây. End game rồi, end game rồi. Thôi, K2 kết thúc tại đây. Nhẹ nhàng. What the fuck? What the fuck? Ông chợt mưu mẹo lắm, xây được du thuyền là xây lâu rồi chứ không có để đến bây giờ. Đấy. Kìa, mẹ nó vẽ kìa. Đấy, giới hạn map mẹ rồi. Ôi trời ơi. Có khi nào sang đấy là sẽ sang một thế giới mới không? Sang một thế giới mới mẹ luôn. Cái này ở trong góc map rồi. Cái map mình đang ở nên là trong góc map rồi. Endgame này có máy bay tới đón mà.
tối phải đi tự thân vận động, chờ thằng khác đến đón thì mà. Mà anh em bảo là trên PC thì không không có end game. Ôi, mấy hôm nay 2k nhiều nên nhức đầu quá anh em ạ. Sắp ốm mẹ rồi. Ok, bye ông. Bye bye ông. Game chưa có kết. Có về mẹ ghé làm hộp nước không? Ghé về làm hộp nước cái không này. Thuyền đi trồng cha trồng chành. Thế là cờ lê ngủ hết rồi à? Để tôi làm cho nghe nó có đau lòng không? Đi ngủ không yên. Hello anh em. Đi kiếm mấy cái giàn khoan trên biển ấy, hình như ông chưa tới. Có cả giàn khoan nữa, không phải cả đáy vậy. Nó đi vào làm hụt nước cái. Đó kìa. Hòm đây. Ngon. Có cả gái nữa, what the fuck, tôi là gái rồi mà. Tôi là gái rồi. Nhà tôi đâu à đây, nhà bên này. Đậu nhầm bên. Lanh quanh mấy cái đảo bé tí hoài vậy. Tôi cũng chả biết nữa, cũng chả hiểu kiểu gì luôn. Lanh quanh mãi nó vẫn ở đây. Nó về làm hộp nước cái xong rồi đi anh em ạ. Có đồ ăn không? Rồi, đi thôi. Come on baby.
Anh có tính làm các con game khác không ạ? Trả lời thế nào giờ anh em nhỉ? Tính là ý anh em như thế nào? À, không được. Quay rồi. Rồi. Đấy, con này đâu có bị tuột đâu. Ui, cảm ơn mình Billy nhá. Bữa giờ đi làm lại nên busy quá, cô lên coi The Sea mặt Ôi. mà game Stranded Deep này trước cũng chơi nè. Cảm ơn anh nhá, cảm ơn anh. Thế nào mấy hôm nay không thấy ấy, không thấy on, không thấy comment các thứ. Ôi giời, bị ấy à anh? Bữa giờ đi làm lại nên busy quá, cô lên coi The Sea mặt Double rồi. game Stranded Deep này trước cũng chơi nè. Nghe lag rồi bị donate 2 lần rồi. Cái này là bị lag donate bị 2 lần rồi. Đợi tí nữa em xin xong em quay ra back lại thôi. Ông chỉ đi được số ít trong game này thôi, còn nhiều thứ hay ho lắm. Chết tôi là đi ngược rồi. Lại đi ngược rồi. Con này chơi cuốn phết anh ạ. Con này chơi cũng được của nó đấy. Cái lối chơi nó cũng khá giống con Green Hell, nhưng mà con này sinh tồn trên đảo, con Green Hell thì sinh tồn trong rừng. Hai con nó có cái lối chơi khá giống nhau ấy. Đi quét map đi, có nhiệm vụ đấy. Tôi đang đi đây, tôi đang khám phá đây, đi khám phá thêm. Khổ mẹ cái thằng play đua lắm lúc nó cũng ngáo ngáo, nó lắc lác ấy. Donate một phát xong rồi là kiểu lag, hay là nó không thấy không ấy, là nó thành double ngay. Rồi để tí stream xong em ra em check, em back lại cho. Sang thử cái đảo bên kia ấy, tối rồi, nó lên đèn rồi. Ui. Nó tính hết rồi, đâu phải tự dưng lag đâu, nó chỉ lag đúng lúc donate thôi. Mẹ, nó cứ lag cái kiểu này chết người ta. Nó cứ lag kiểu này xong rồi quay đi quay lại nó trừ phí ấy. Mỗi lần như này nó trừ mẹ phí khốn nạn phết đấy. Chẳng qua là con này nó donate được tiền Việt thì dùng thôi, chứ còn mấy này nó cũng ấy nữa, nó cũng dễ dùng, hỗ trợ thẻ cào các kiểu, không như một số con kiểu Streamlabs thì donate bằng đô. Hôm bữa định dùng thử cái
cái của anh Virus ấy. Cái gì à? Ủng hộ tôi hay cái gì nhỉ? AC bách gì chứ, kệ đi ủng hộ em mua game mới. Cảm ơn anh nhá. Thôi thì anh có lòng thì em có dạ vậy. Cảm ơn anh. Cảm ơn anh. Hôm nay em vừa xúc thêm con Hollow Knight nữa. Con đấy hình như trước cũng nổi phết đấy. Đấy, con đấy cũng có vẻ. Đảo này hình như là đảo đảo đầu tiên mình đến hay sao đây này? Phải không nhỉ? À không phải. Lạ lắm. Hình như không phải. Rồi. Ngon rồi. Check thử qua nào. Ở đây có PP đây này. Cái đảo này đảo mới rồi. Tính try hát à, Hollow Knight khó hơn cả Dark Souls. Yeah. Tôi cứ mua về để đấy thôi chứ còn lúc nào mà không có game ấy thì mình chơi. Được mà, sao đâu. Thôi chặt thôi. Mình cứ đấy, mình để đấy thôi. Xong rồi lúc nào mình ấy mình chơi cũng được. Giờ mình cứ chơi mấy con hay này trước đi đã. Đấy. Được 2 khúc là hết mẹ rồi. Đấy. Được 3 khúc. Ném lên thùng nữa. Này kể có chỗ để mà ấy luôn thì ngon. Mà dạo này toàn stream 2K vậy. Ủa thế anh em không thích hả? Anh em không thích 2K hả? Ôi, cái đảo này nhiều Yuka ghê đấy. Bữa giờ chơi với bạn Darkshire Genesis. Darkshire Genesis. Game hả anh? Ui, what the fuck? Cái đéo gì vậy? Hả? Đâu rồi? À đây. Mẹ. Game. Lôi lên. Vãi cả lìn. Thích chứ. Ông này lễ không đi chơi à? Chơi bời gì tầm này? Ngày nhà ngồi cốt, tối về livestream.
Dân công nghệ thông tin thì được đi chơi đâu đâu. Dân IT thì ít được đi chơi lắm. Với lại cái mùa dịch này thì cũng chả dám đi được. Với lại ở nhà suốt đi, mấy hôm nghỉ dịch ở nhà suốt. Toàn ở nhà suốt rồi. Trước toàn thức trưa lên đêm buồn ngủ. Thế thì ngủ trưa đi. Tập thói quen ngủ trưa thì cho nó khỏe người anh em ạ. Tập thói quen ngủ trưa cho nó khỏe người. Khỏe thật, chặt bay cả cây, em hiểu kiểu gì quả đấy mẹ bị block. Bị block ấy. Chả hiểu kiểu gì. Mà đó, chuyện tâm linh không đùa được đâu, mà đùa thì buồn cười lắm đấy. Ai ủi. Đi, mẹ vừa nói xong nó dọa mình cái. Khốn nạn mẹ. Cái tiếng level up rất là to nhá. Có thể nào mà cho nhỏ cái tiếng level up lên được không? Effect này. Ui. Cho giảm tiếng ui đi. Đó. Man, cái tiếng này nắm lúc nó giật cả mình. Anh cũng đi develop nè. Thế hả? Mà em thì mẹ develop ấy thôi. Develop phò phạch thôi. Còn đang tân, gọi là đang tập tuệ thôi à. Chứ không phải là ấy rồi. Vẫn đang học mà. Lay say sắp mặt là vẫn xem stream ông. Máu thế. Nay đi lễ. Hôm nay nghỉ lễ mà 30 tháng 4 nhầm. 30 tháng 4. Ăn uống được thì thôi. Này giờ mình ở trên này thì cũng chả có cái đi chơi đâu được. Xuống trường thì có bạn có bè các thứ thì còn đi chơi được. Ở nhà buồn như cho cắn. Khuynh ra quẩn vào chỉ có ngồi máy tính thôi. Trời, ai cũng say. Ông không có tiền mà đi chơi thì ông cũng chỉ là người chịu thiệt thôi. Cần cù thì bù siêng năng. Có nhiều thì ăn nhiều, có ít thì ăn ít. Lại thầy Huấn à. Thầy Huấn râu à. Huấn râu rì à. Huấn râu rì. Công nhận là như kiểu mình có cái duyên nhé. Mình gặp mình quen rất là nhiều người nhưng mà đa số lại toàn cùng ngành, toàn đi develop, toàn cùng ngành với mình. Chơi Oxygen gặp mấy ông trong group cũng toàn IT, dân IT, develop các kiểu. Như kiểu cái duyên. Quen được mấy ông trong group Oxygen. Ok. Cái gì đấy hả cây? Hả? Mẹ đùa tao à? Cái đảo này như có ma anh em ạ. Chuyện tâm linh éo đùa được đâu.
Đó, cái IT logic thì ít thực tế. Thì chỉ có IT thì mới suốt ngày ôm máy tính không đi đâu ở đâu rồi. Chuẩn luôn. Rảnh thì chỉ có giải trí bằng cái YouTube thôi. Quay đi quẩn lại chỉ có YouTube, Facebook là nơi giải trí cuối cùng. Chứ có đi được đâu mấy đâu. Stress lắm thì cũng chỉ biết mở tí nhạc. Đâu rồi? Cây các cái chặt là bay tú tung cả. Stress quá thì bật tí nhạc lên, ngồi thư giãn xong lại bắt đầu vào tiếp. Triển tiếp. Chắc nó bị ghost block. Mẹ đéo hiểu kiểu gì luôn ạ. Ma giữ chân rồi. Cái đảo này như kiểu có ma ấy. Đéo hiểu kiểu gì. Một slot nữa. Rìu không nâng cấp lên được à? Nâng cấp được. Nhưng mà nó tốn nguyên liệu, tôi chả thích nâng cấp. Mỗi lần nâng cấp này cần một cái mẹ tôi không có đồ nâng cấp. Cần có thêm đây này, cái nâng cấp refine đây này. Nó có một cái refine X. Thì nó cần thêm cái dây này. Cái laser này. Cái này thì cần phải chế. Chế đây này, chế cần cái da raw 2. Cần cái da tươi. Da của con lợn này. Giết con lợn này lấy cái da đó. Sắp full rồi. 6 cây nữa. Anh xem có ai đứng sau lưng không? Đâu. Để có ai đâu. Cậu má anh em nói xong tự nhiên người tôi nổi hết da gà, lạnh hết gáy. Kinh vãi đái. Mẹ. May mà bật quả nhạc này. Đang bật quả nhạc kinh dị đấy. Lại nữa. Đùa nhau à? Game như kiểu trêu ngươi ấy. Má. Đào ở nhà có lợn mà không giết, đi chặt cây cho nhanh. Không, quan trọng là bây giờ thì mình sẽ cần phải có cái này nữa. Mình cần phải có cái đây này, cái training rack cái này. Phải làm cái training rack trước thì mới chế được. Tôi còn 4 cái mà, ở nhà tôi còn 4 cái da lợn mà. Sau rất từ từ, sau tôi đi giết lợn hết. Tôi giết hết lợn, lấy cái da về. Đang nằm nhà mà anh em. Đang cần nằm nhà mà. Cây ở đây có vẻ không có quả mấy nhá. Ít quả. Game này trước ngồi chơi co-op với bồ nó đỡ cô đơn lắm. À, đỡ cô đơn hẳn. Con này co-op được mà, em không biết là co-op kiểu gì, chắc là chơi chia đôi máy hay là như nào. Thấy có phần co-op nhưng mà không biết là co-op kiểu gì. Game nào thì co-op chả vui hơn. Mà co-op được 2 người thì cũng... Nhưng mà không biết là co-op kiểu gì. Co-op kiểu một máy hay là... Ở đấy chia đôi màn hình.
chia đôi màn hình thì cũng hơi khó chịu, nó không được full màn hình. Nếu mà chia đôi màn hình, nếu mà mình chơi theo kiểu mà hai màn ấy, nối hai màn ra ấy, thì ok đấy, nối hai màn ra xong rồi chia đôi màn hình là mỗi người một màn đấy, thì kiểu đấy thì ok hơn. Ok ok baby, lên đường thôi. Ok baby. Ấy, đợi. Rồi, ngon lành ngay. Ơ mà đảo nhà mình ở chỗ nào nhỉ? Kia đúng không? Rộng má, toàn quên đường. Lú thật sự. Tôi như không nhầm thì ở bên này. Mình đi từ bên này vào mà. Nó đi nó hay lệch sang bên phải nữa. Thế tôi đoán 9% là kia là đảo nhà mình. Có ốc Quan Lan không phải đâu, chia đôi đấy, chia đôi. Lúc vào phát là mình đã thấy có cái phần có ốc rồi. Chắc là chỉ chơi được một máy thôi. Chứ nếu mà không ấy thì nó phải chơi. Nếu mà có ốc được hai máy thì nó phải có phần multi cơ. Hai cạc chịu không nổi, nó lắc tung. Không nổi á. Hai màn thì chắc là vẫn phải kéo được chứ nhỉ. Con cạc phải mạnh một chút. Con cạc phải ok một chút thì mới kéo được. Thi thoảng cái bóng ở phía sau lưng. Thôi, dọa ai, dọa tôi thì vô ích thôi. Sáng lên Face thì có vụ cô vợ mới cưới về gì mấy tháng cắm ông chồng 2 sừng. Ôi cái chuyện đấy là chuyện bình thường, không có gì lạ nữa rồi, quá bình thường luôn. Game gì khủng vậy. À đang bảo là con này nếu chưa có off hai màn đi. Ngày trước chơi game này tại bên Correct chưa có la bàn, là toàn phải lấy gỗ về làm chỉ hướng về đảo, khổ thân. Mãi cả không có la bàn. Con này không biết bao giờ nó mới update ending nhỉ. Ồ, con sắp Nautica, con đấu súp đang drop này. Đang drop mấy hôm nay, cả tuần rồi, anh em dục quá trời. Dục vãi trưởng dục. Về nhà rồi. Rồi, quân đồ ra thôi. Quên mất, mình không cầm ở đây 6 khúc nữa là mẹ được thêm 6 khúc nữa rồi. Ngủ quá. Mình không cầm thêm 6 khúc nữa là mình ấy được rồi, mình lãi được 6 khúc rồi. Vãi đái thật. Thêm một cái đựng nữa.
Đấy. Hết rồi. Nhắm luôn ra đây. Lênh đênh đến bao giờ? Xây nhà làm chi chứ cũng bỏ đảo à. Xây cho nó ra dáng cái nhà thôi. Mình cũng cần phải có bay mà. Làm gì làm thì mình cũng cần phải có cái bay nó mới tồn tại lâu được. Dù gì thì mình phải có một cái bay xây sủng các thứ linh ta linh tinh. Đấy. Hết nước rồi đây này. Mới check game này vẫn easy access nên chưa có ending. Đúng rồi, hôm nọ em thấy anh em cũng bảo thế. Anh em bảo là con này mới có ending trên PS4 thôi. Đúng rồi. An cư mới lạc nghiệp được. An cư lạc nghiệp có thực mới vực được đạo. Làm phải có farm phủng các thứ, đồ ăn linh canh tinh, bao nhiêu thứ phải lo. Bốn cái vứt đấy nhá, tí phải nhớ đấy. Nhiều ván lắm rồi. Thao ván mà làm. Ủa ơi, mẹ, nhiều ván vãi lìn luôn. Bao giờ mới hết. Năm cái nữa này. Tha hồ ván. Rồi. Nhặt full vào để xây. Lên được cái nhà đất nó mới ngon. Nhà gạch nhá hả? Nhà gạch đấy thì phải xây lò này phải xây lò. Tôi đóng tạm cái nhà này đã. Cái búa đâu rồi? Yes. Mất búa xây nhà rồi. Roadhammer. Lần trước mình có cái búa kia thì mình cứ tưởng là cái đấy dùng được mãi mãi chứ. Đạch. Khốn khổ khốn nạn tôi không. Rồi sao? Ôm đống này nó không có cái để xây nữa rồi. Đậu xanh.
khoai nhỉ. Cuộc sống không như ta mơ. Cuộc sống không như ta mơ. Cái này thì để đây. Cái này thì vứt ở đây. Rồi. Ui ôi nhiều thế. Làm một cái dây thừng. Một hòn đá. Ủa cái hình như cũng xây được đấy. Một hòn đá. Hòn đá này à? Một cái cây. Nhớ là bên này có cái cây mà. Đây này. Hai hòn đá. Rồi, tặng búa gỗ rồi đi. Ra tàu kiếm cái búa chứ búa giờ biết kiếm ở đâu. Lâu lắm. Thôi, chịu khó tí đi. Cái này nó chế được. Lâu tí vậy. Chịu khó như nào nào. Không được cái chứ. Lâu hơn tí thôi. Tớ hiểu sao mẹ búa gỗ mà cần đá. Cấu với đá. Rồi, tạm thế đi. Bố đòi mẹ luôn. Nhà rất bo đòi mẹ luôn. Flank floor. Này lấy 4 cái cây ngon hơn. Cây bị lỗi à? Xuống luôn đi. Lỗi xuống đi. Rồi. Túm luôn 4 cái này là có cái nóc ngay cái gì không? Rồi. Ra dáng cái nhà phết rồi. Nhà bo đoi như này mà anh em còn chê nữa thì tôi chả hiểu là kiểu gì luôn. Xây nhanh mà. Xây
Xây nhanh mà. Đấy, ngon lành ngay. Làm cái cửa nữa. Chưa? Cửa sổ ở đây. Chuồng heo 2 tầng. Mẹ, nhà đẹp như này anh em kêu chuồng heo. Sợi. Lại phải ủng hộ 2 chân 2 tay 1 gậy thôi. Tôi cũng như hôm qua. Xin 2 cái trước, cái sau sẽ nhường lại cho ông. Đấy. Ngon ngay gì đâu. Chỗ này thêm cái cửa nữa ở đây. Có gì mình lới thêm được ra. Cửa đâu nhỉ? Flank floor, flank door. Flank door. Cái cửa này. Đấy, sỏi rồi. Ra dáng cái nhà luôn. Đóng nốt cái này nữa. Lấy lối vào cho khỏe hơn, ông từ chối chi. Thôi rồi, cái cuối thì thôi nhường ông. Tôi lấy 2 cái đầu. Còn 6%. Là phải đi làm cái mới rồi. Sắp hỏng rồi. Có được mấy cái nữa là hỏng rồi. Đấy. Ngon ngay anh em. Hợp lý. Phải đi làm cái khác rồi. Lấy cây rồi. Yukachi đây. Còn phải xây cái mái nữa. Cái mái làm cái nhẹ nhàng thôi. Mái khi nào làm bằng cây không ta? Làm bằng cây rẻ hơn đấy. Có cây à? Cơ mà hết đá rồi. Ở đây 2 cục. Ok. Có búa ngay. Plank foundation à? Thế thôi xây lốt đi, xây lốt cái nhà đi. Xây nốt đã. Flank door này. Còn 2 cái. Hình như cửa bị ngược. Ngược gì, mở ra ngoài đúng rồi mà. Chuồng heo xây mái làm gì ông.
Đây, chỗ này là cái buồng nồi này. Đó, thấy chưa? Chỗ này là cái buồng nồi. Đợi tí, anh em đợi tí. Không phải nóng, không phải nóng. Oanh oem không phải nóng. Rồi. Cho cả hát vua này vào. Hợp lý không? Đấy, cho quả hát vua này vào. Đúng chưa? Quá ngon mẹ luôn. Hello Lee. Làm mái lá hợp lý. Làm gì có mái lá đâu nhỉ? Không có mái lá. Có mái gỗ thôi. Thôi, đầu tư hẳn máy ván cho nó bố đời. Đúng là chỗ này xây bằng gỗ này, nó tự tốn. Mình xây cái này tốn quá. Nhưng mà thế này thì đứng ở... Ôi trời, bỏ mẹ. Cái tam giác. Mái này hình cái tam giác à? Từ tầng 2 nhảy xuống mà cũng gãy chân nữa. Nam hẳn mái cái Hạ Long đi. Giờ để tôi đóng lại cái này xem là nó ra cái gì không. Này là bố đời rồi. Nhà có cả ban công thế này thì anh em muốn đòi hỏi gì nữa. Thế này mà anh em còn kêu chuồng lợn thì anh em này là quá là bo đoi rồi còn gì nữa. Chuồng lợn nào mà có ban công, xây ban công cho lợn này bao giờ không. Này mẹ đứng tầng 2 nhìn ra các đảo thơ mộng vãi cả đái. Ngắm hoàng hôn xuống. Nhảy gãy chân nhỉ, cứ thể gãy được sao được. Kinh công bậc 2 mẹ luôn. Đấy rồi bây giờ lại thiếu flank đúng không? Chẳng lẽ lại đi thêm một tơn nữa. Đấy, hỏng rồi. Đấy, nhìn mẹ xịn mà. Ngon mà. Mẹ đẹp vãi lìn luôn. Mẹ ban công các kiểu luôn. Cái kia tôi cứ tưởng là nó sẽ cụt cơ, nhưng mà nó lại còn có thêm 2 cái cột lên thế kia thì chưa hiểu là kiểu gì. Ở trên đấy sẽ xây toàn bộ là ban công hết. Này nhà giống kiểu nhà sàn mà anh em nhìn chưa? Trong này châm cái đèn này, cho mà treo cái đèn lên. Mình có 2 cái đèn trên này mà. Cút container. Cút húc lên này. 2 cái stick. Cho thấy 2 cái stick. Cái này là chuồng chuột.
Nhà mà. Cứ chuồng thế nào nhỉ? Cái nhà đẹp như thế này. Nhà mà. Nhà đấy. Nhà. Cái nào đó? Ủa thế cái cốt húc này là cắm kiểu gì? À đây. Cắm vào đây đi. Rồi. Được không? Ngon không? Ngon không? Quá ngon. Tầng 2 thì không có đèn. Thôi, một tầng thôi. Để kiếm được cái đèn nữa thì ngon. Tha hồ đèn. À, tha hồ sáng. Châm thử cái bếp này phát biết ngay. Cũng được. Khá sáng đấy. Người ta còn cho lợn nghe nhạc chứ xây ban công nhầm gì. Cho lợn nghe nhạc là để lớn nhanh thôi. Đây là rõ ràng là nhà mà anh em này. Chuồng đâu mà chuồng. Nhà mà. Nhưng mà sao nó lại đóng cái kiểu này nhỉ? Nó đóng ván gỗ kiểu này nhìn đúng. Mấy giờ rồi đó? 19 giờ. Ngủ phát đi cho nó sáng. Làm cái đầu ấy, đừng làm cái cây. Cái đầu gì? Tầng 1 nuôi trâu, tầng 2 nuôi người. Bên Trung Quốc bọn nó còn cho lợn ở cao ốc. Là bật được bốc phét. Chỉ được cái bốc phét nó giỏi. Sao giờ hôm nay ngủ phát lên tận starvation. Đói. Vừa đói vừa khát. Làm miếng dừa đi. Giờ là ăn dừa mẹ luôn. Ra làm con cua. Cho con cua, làm con cua. Làm cái sọc cá đi. Xuống xiên cá ăn. Đó, làm nhẹ mấy con cá nhỏ nhỏ này cũng được. Cá này nướng luôn à? Tưởng nó phải skin ra chứ. Để đèn ban công chứ tầng 1 nuôi trâu. Nhà tôi mà anh em cứ kêu là chuồng trâu. Tội nghiệp tôi không? Ok. Thế con cá này là kiểu gì đấy? Con cá này làm thịt kiểu gì ta? Phơi à? Cá này phơi đúng không? Cái này chắc là phơi rồi. Cái món cua ăn vậy.
À mình không có dao. Ok, ra phải đặt cái dao đó. Quên mất. Phải có cái dao. Làm cái lồng bắt cá, có gì ra vớt cá. Hoặc cái bẫy chim. Bẫy cá thì chắc là đây. Bird snake này. Fish trap đây. Cũng trap đấy. Đâu rồi mấy con cá cái đâu nhỉ? Đây. Tớ hiểu mẹ thịt con cua mà cũng ựa. Disgusting cái gì. Mẹ con cá bé này nó cầm con dao này nó xỉa xỉa. Rồi đấy. Nồi lửa lên em. Hướng lên. Má cái này nhìn khác gì đâu, bó củi không ta? Cái này nó khai linh, không hiểu kiểu gì. Thịt lên lửa nó cũng nướng được. Đâu, làm gì có chuyện đấy. Làm gì có chuyện đấy. Điêu. Nếu để được. Không để được nhá. Không ném được. Làm xong cái tường bên dưới đi. Xong rồi mà. Cái này đợi có cái búa gỗ. Cái mái phi vật lý VL. Đây, nó rồi này. Mái đúng mà, có gì mà phi vật lý. Đúng mà. Chật. Cái này là nhưng mà chả hiểu sao lấy 4 cây mà nó đè ra được một đống cây như thế này để nó rát. Cũng hơi vô lý thật. Cái ván thì mình còn chấp nhận được bởi vì nó ván nó to. Kéo bằng chuột phải á. Hả? Đéo đâu. Có được hả? Đéo được nha. Chạy lung tung cả này. Cái đéo này đang xảy ra này. Giống kiểu Natchi bỏ vào nước ấy. Vãi cả đái. Mẹ đéo hiểu.
Ủa, tao nóng nữa mày cứ bỏ tao vào mẹ đậu xanh. Làm đống lửa xịn sò tí đi làm chỗ ngủ trong nhà luôn. Ừ nhỉ, có giường không, có giường không? Làm mẹ cái chỗ ngủ đi. Cái giường không nhỉ? Bếp này. À nhưng mà chưa có laser. Cot lo thì có rồi. Làm cái laser đã. Trước tiên thì mình sẽ cần phải có Training rack này. 4 cái dây thừng đúng không? 4 cái dây thừng, 4 cái cây. Rồi, 4 cái cây. Vậy thì chặt mấy cây rác ở đây. Làm cái fire speed đi. Fire speed có khi làm ngoài không nhỉ? Trong này hơi to. Làm bằng thùng phi ở đâu ra mà làm? How to kiếm thùng phi. Ở đây làm gì có thùng phi? Không có thùng phi. Ok. Một cái tanning rack. Vứt trên nhà nhé, vứt trên tầng 2. Có thể để trong này luôn này. Đấy. Lấy cái da vào. Da tôi nhớ tôi để đâu. Đây này. Còn claw không? À đây. May quá. Vừa đủ đấy. Chắc là vừa đủ. Ngon. Tôi vừa bảo làm gì nhỉ? Brick station. Cái gì ấy? Clay. Đất sét này lấy ở đâu ra? Giường. Chỉ có 3 cây nữa. Cây nữa. Dưới biển à? Mò như kiểu sắn bùn đấy hả? Làm nhiều dây buộc vào. Phải đi săn lợn rồi, phải đi săn lợn. Tí rồi ra tôi săn con lợn kia lấy ít ra. Để luôn phòng ngủ ở đây. Được không nhỉ? Cái bếp này. Bố đời vậy. Đấy. Xếp. Hợp lý luôn. Giường nhìn ngon phết.
Đây là phòng ngủ nhá, buồng nồi này, đấy, thấy chưa? Ra cái phòng ngủ chưa? Ngon ngay. Giờ có khi là lại phải đi tiếp, lấy thêm đồ về. Cái này là cái Gyrocopad đây này. Chế được cái ghế này. Lúc gần là chế được cái máy bay nhé. Yêu cầu hammer. Require hammer rồi. Còn cục đá là không vậy. Không có cục đá nào luôn. Méo có. À, con cua đang đói, đang thì đói. Lên tầng 2 đi cho xong, tầng 1 để chứa đồ. Rồi, tôi quay lại. Thiếu nước. Đây, thế thì ngủ ở trên này đi. Khó vứt thế. Này, sắp xếp đi tìm chuyến nữa anh em ạ. Đi chuyến nữa đi. Làm bàn. Vứt hết đồ ra. Rồi mấy cái này thì ném nhà. Rồi, quay xe. Này, quay được ra cái đảo ấy thì ngon. Anh em nhớ cái đảo mà có cái hòm, có cái nhà thổ dân ấy. Này, tôi sẽ đi sang hướng bên trái. Check sang bên trái.
NW. Hôm nay không có đảo. Nhớ hướng đảo. Hướng E đi. Hướng E, hướng E. Đi ra hẳn cái đảo xa xa kia đi. Cái đảo này gần quá à. Ra hẳn cái ổ chuột này đi xem nào. Chờ, trước khi đi tôi quên uống nước rồi. Còn một cái dây làm dìu xịn đi farm cho nhanh. Đâu nhỉ? Tí về làm mà cũng hết đá rồi. Đi tôi nhặt thêm đá, tôi làm luôn. Farm ra, farm giết về nữa. Mà nếu mang súng thì farm gì? Ở nhà có 2 con lợn không biết nó đâu mất. Còn một cái búa sắt ở chỗ Flea hay gì đấy. Chả nhớ ở chỗ nào nữa. Giờ này chưa lên này. Cua kìa. À, chỗ này lúc mình mới đến đây này. Phải không nhỉ? Ấy. Mày đi. Mày mới giặt vào đây. Mày vãi. Cua kia mày làm sao? À không phải. Chỗ này là lúc chỗ mình mới tới đây này. Cua điên này. Ayo. Con cua điên này. 2 con cua điên rồi. Đạch. Con chó này. Hai con rồi nó cover nhau ấy, khó. Đúng rồi, hôn nhau đi con. Ai, được. Con chó này.
Làm gì tao? Làm gì tao? Làm gì tao? Mẹ nó quay ngoắt lại luôn được rồi. Ai à? Mẹ, vật lộn với con cua này. Trên này có mỗi một cái cây ấy này. Phang luôn. Thử vào mấy cái xác tàu xem nó spawn lại không. Không, mấy cái đồ này không bao giờ nó spawn lại. Tôi nhặt luôn cả cái hòm được đâu nữa mà spawn lại. Có cái hòm ấy, tôi nhặt luôn được đâu. Thôi, chặt nát mẹ rồi. Xíu nữa là có sâu rồi. Làm sao mà ăn được tôi mẹ bọn này. Tuổi gì. Dây thừng. Chỗ này là đảo mới đến đây này. Tôi nhớ không nhầm thì cái đảo này là đảo lúc mình mới đến đấy. Đây này cây Yukachi đây. Tít cái gì đây? Cây đó. Đuốc này. À búa này. Búa với lại cái này nữa đúng không? Đá. Cái dây ấy kia nhưng mà mình không mang theo à. Nhớ mấy con rắn nhỉ. Riêng tôi thì không thiết tha gì mấy con rắn đấy cả. Cho tôi đừng đấm cho nhờn với tôi à. Mấy con rắn đấy mẹ gặp tôi là xiên thiết bỏ bà luôn. Mấy con rắn mất dạy. Nó cứ khè xong rồi nó dướn người nó tộp cái. Không bao giờ tôi quên được mấy cái mẹ nọc độc của chúng nó. Chỗ này sao mà nó kiểu gì nhỉ? Ít đồ vậy. Ra ngoài này xem nào. Có hòm huyết gì không? Như này mà không có hòm à? Không có gì. Ui trời trời trời. Mẹ con cua.
Cua khốn nạn vậy. Xuống biển kiếm mấy con cá gai chơi. Lâu rồi tôi chưa gặp con cá gai nhỉ. Bất công lên đây thì đốn hết luôn thôi. Thôi. Một cái, hai cái búa, hai cái đồ ấy. Thêm một cục sắt nữa. Một cục đá nữa. Ở đây có không phải? Không có hả? Có rồi. Thôi lên xe đi. Phắn. Thôi phắn đi. Cái đảo này chả có cái mẹ gì cả. Cua đâu nhá. Đạch. Sắp chết bà rồi. Ý, lại chạm rồi. Chỗ này như cái thuyền đắm. Có cá mập không thế? Có mấy cái bánh xe đây. Không có gì cả. Một cái tàu bỏ hoang. Bắn thôi. Được không? Được. Rồi.
chuột bin hút mẹ luôn. Hết mẹ nước rồi. Hướng N. Vừa nãy là hướng E đúng không? Nhà mình là hướng E. Thế đi vào đây đi. Vào cái nhà này. Vào cái đảo này. Toàn quên hướng không à? Sang đây xong rồi tí chạy sang hướng W và ok. Đảo ấy lạ nhá. Mà hình như cái này là cái mà phải không nhỉ? Hình như là thế. Cái này mà là cái mà có cái leo ấy. Hình như thế nha bạn. Đúng rồi. Lần trước mình đến đây xong mình bị chết đây nè. Có con lợn này hay con cua gì đấy. Ngoài kia có hẳn con tàu to đùng. Rồi. Chẳng nhẽ nhặt đá về. Con cua kìa. Con cua nhỏ. Cua với chúng tôi à? Rồi, xong một bé. Bé thứ hai. Ai, chạy nhanh quá. Uống nước. Đâu rồi? Ok. Thêm một trái nữa.
sáng rồi. Trời sáng nhìn nó dễ chịu hẳn. Anh em chuẩn bị coi chừng có sâu. Sâu nó sâu thế nào nữa. Không đời nào. Lợn đây này. Đấy, còn con cua nó ngửa ấy lên. Ngửa người lên nhìn. Kia là con lợn to đúng không? Phải không? Rên hốc. Ừ đúng rồi. Thôi tốt nhất là không đụng vào nó. Ý, chạy. Ý, chạy. Ai rắn. Chạy. Ui hết máu luôn ạ. Nói cả đái. Ai.
Thôi mẹ, đắng là mẹ lòng. Lại về cái đảo cũ rồi, lại về cái máng lợn rồi. Thôi, có khi là hôm nay chúng ta chơi đến đây rồi anh em ạ. Ít nhất thì cũng xong cái nhà rồi, được cái nhà rồi. Ôi trời ơi. Ui giời, mẹ vươn vai các kiểu con đà điểu. Sáng rồi, dậy đi. Vừa ngủ mơ thôi mà, có gì đâu. Vừa ngủ mơ dậy thôi, không có gì cả. Nhỉ? Sáng rồi, dậy đi. Ok. Rất là cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi. Cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi và ủng hộ. Bây giờ có khi là đi ngủ thật. Chụp cái ảnh làm thumbnail. Ok. Thôi. Nghỉ thôi anh em ạ. Rồi, bye bye. Hẹn gặp lại tất cả anh em trong các buổi livestream lần sau. Nhạc hay nha anh em nhé.